Xin chào tất cả các bạn. Nhận dạng tiếng nói để điều khiển thiết bị là một tính năng rất bình thường trong các sản phẩm thông minh hiện nay. Tuy nhiên vào thập niên 90, nếu có một cái đầu video VHS có tính năng điều khiển bằng giọng nói thì nghe như là một câu chuyện rất viển vông. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một đầu video VHS có tính năng điều khiển bằng giọng nói. Đó chính là máy Panasonic model là NVFS850. Tôi mua máy này trong tình trạng còn rất mới, còn cả thùng xốp, đầy đủ phụ kiện và cả sách hướng dẫn sử dụng nữa. Model của máy đó chính là Panasonic NVFS850. Và đây chính là model đầu video duy nhất có tính năng nhận dạng giọng nói. Máy này vẫn còn sách hướng dẫn sử dụng và cả hộp phụ kiện nữa. Phụ kiện của máy sẽ gồm là cáp anten, cáp nguồn, cáp AV. Ở đây chính là remote điều khiển và có một cuốn băng hướng dẫn sử dụng. Nếu có thời gian thì tôi sẽ up cuốn băng sử dụng này lên YouTube sau. Đây chính là một đầu video SPX chất lượng cao. Máy này được sản xuất vào năm 1991 với giá xuất xưởng là 140.000 yên, cùng series với lại model NVFS800, NVFS900 và NVBS900. Vì vậy chúng ta thấy là cách thiết kế của nó khá giống với lại model NVBS900. Tuy nhiên model này không có đồng hồ VU để chỉ thị mức âm thanh, cho nên là nhìn cũng khá là chán. Đây chính là các nút thao tác vận hành băng cơ bản. Trong đây chính là các nút dùng để thiết lập timer, rồi RAM, hẹn giờ. Do cùng series với máy NVBS900 cho nên là máy này sử dụng đầu từ Amorphous, đầu từ này rất bền. Ngoài ra có sử dụng dàn cơ turbo. Dàn cơ này đáp ứng chạy rất nhanh. Đây chính là bên trong của máy, nhìn rất giống với lại máy NVBS900. Máy này có dàn cơ được đặt ở phía chính giữa, và đây chính là dàn cơ G loại cao nhất, hay còn gọi là loại dàn cơ turbo. Loại này có đáp ứng chuyển mode rất nhanh. Đây chính là trống từ của máy, trống từ còn rất mới. Và đây là chính là con lăn dùng để lau từ. Con lăn này cũng còn rất mới, trắng tinh. Đây chính là mạch servo dùng để điều khiển các động cơ. Phần bên phải này đó chính là mạch dùng để xử lý video, và phần bên trái này đó chính là mạch hi-fi. Mạch hi-fi có sử dụng IC Maxlor BA7705K. Đây chính là loại IC chuyên dùng để xử lý âm thanh hi-fi trong các máy chuyên dụng. Đây chính là phía dưới của máy. So với máy NVBS900 thì phía dưới của máy này sẽ không có mạch BS, tức là mạch xử lý tín hiệu và anten vệ tinh. Đây chính là phần dàn cơ. Đây chính là dàn cơ loại G phiên bản cao nhất. Loại dàn cơ này có đáp ứng nhanh và nhiều tính năng. So với dàn cơ loại G thông thường thì loại dàn cơ G cao cấp này, motor cấp tăng nó có cái trục của đường kính lớn hơn, điều khiển chính xác hơn. Ngoài ra những cái bánh răng ăn khớp giữa pulley và hai điêu cuốn băng này sử dụng răng loại nghiêng. Sử dụng bánh răng loại nghiêng như vậy là để giúp chạy êm ở tốc độ cao. Thật ra tính năng nhận dạng giọng nói để điều khiển thiết bị không nằm ở đầu NVFS850 mà nó nằm ở chính chiếc remote điều khiển của máy. Đây chính là chiếc remote điều khiển của máy. Ngoài những nút nhấn điều khiển chức năng cơ bản ra, nó còn có cả micro và loa nữa. Có cách thiết kế rất lạ, nhìn giống như là một chiếc điện thoại vậy. Theo mô tả của nhà sản xuất thì chiếc remote điều khiển này có chức năng là nhận dạng giọng nói
để lập trình timer hẹn giờ cho đầu video. Còn những chức năng cơ bản như là play, tua băng, rồi stop, ghi băng thì người dùng vẫn phải nhấn những nút phần cứng trên remote giống như là phương pháp thông thường. Tức là chiếc remote điều khiển này chỉ có tính năng là hỗ trợ lập trình timer hẹn giờ mà thôi. Vào thập niên 80 và 90, những đầu video có chức năng rất là quan trọng, đó chính là hẹn giờ để ghi chương trình từ TV vào băng. Giả sử như người dùng muốn ghi một chương trình từ TV hoặc là một bộ phim nào đó vào băng theo một cái khung giờ định trước, thì người dùng sẽ có một cái thao tác gọi là lập trình timer. Tức là người ta sẽ lập trình về ngày, giờ, giờ bắt đầu ghi, giờ kết thúc ghi băng, rồi kênh truyền hình TV mà muốn ghi vào băng. Thì sau khi lập trình xong thì cứ đúng đến ngày đó, giờ đó thì máy sẽ tự động khởi động và ghi cái chương trình đó vào băng. Thì đây chính là một tính năng rất là quan trọng của đầu video. Thì đối với những đầu video thông thường thì công việc lập trình timer này khá là phức tạp, bởi vì người dùng cần phải thiết lập rất nhiều thông số để nhập vào máy, chẳng hạn như là ngày, rồi giờ bắt đầu ghi băng, giờ kết thúc ghi băng, tốc độ ghi băng là EB hay SB, rồi kênh truyền hình muốn ghi, rất là nhiều thông tin. Panasonic là một trong những hãng tiên phong trong việc đơn giản hóa việc lập trình timer. Trước đây Pana có nghiên cứu ra một phương pháp được gọi là phương pháp quét mã vạch và được bán chung với lại đầu video ở dạng là một option. Option này sẽ có một tấm bìa, trong đây có rất nhiều mã vạch và mỗi mã vạch này tương ứng với lại kênh, ngày và giờ phút. Kèm theo đó là một đầu dùng để quét mã vạch. Ví dụ như khi người dùng muốn lập trình timer và cần nhập thông tin về ngày, giờ, phút vào máy, họ sẽ sử dụng đầu quét mã vạch này và quét vào đúng cái mã vạch tương ứng. Sau khi quét xong tất cả những thông tin về ngày, giờ, phút và kênh mong muốn, thì người dùng sẽ bấm một nút này để truyền tất cả các thông tin vào máy một lần. Còn đối với máy NV-FS850 này thì người dùng sẽ sử dụng remote có tính năng là nhận dạng giọng nói. Chúng tôi thấy là remote của máy được thiết kế khác thường. Chẳng hạn như đây chính là một chiếc remote thông thường của Pana nè. Ngoài những phím vận hành băng, thao tác băng cơ bản ra, nó sẽ có những phím dùng để chọn kênh, lập trình timer, rồi ngày, phút, giờ vân vân. Còn đối với chiếc remote của máy NV-FS850 này thì chúng ta thấy rằng nó cũng có những phím chức năng điều khiển cơ bản nè. Ngoài ra nó sẽ còn có thêm micro và loa nữa. Bên hông của remote sẽ có thêm công tắc dùng để chọn địa chỉ, rồi sẽ có công tắc dùng để kích hoạt chức năng nhận dạng giọng nói, rồi ngoài ra còn có biến trở để chỉnh âm lượng nữa. Đây chính là chỉnh biến trở âm lượng của phần loa. Remote này được thiết kế ở dạng là có tương tác với người dùng. Trong quá trình lập trình timer thì remote này sẽ phát ra những đoạn câu hỏi và người dùng sẽ tương tác với lại remote này, sau đó người ta sẽ nói vào micro. Bên trong remote sẽ có mặt xử lý tín hiệu, nó tách những cái thông tin về giọng nói và biến thành những thông tin về ngày, tháng, phút. Sau đó người dùng sẽ bấm nút này, bấm nút một tím này để truyền tất cả những thông tin đó vào máy. Remote này có mã là VEQ1271. Chiếc remote VEQ1271 này không những chỉ dùng cho model NV-FS850 mà nó còn có thể dùng cho những model trong cùng series, chẳng hạn như là NV-FS800, NV-FS900 và NV-BS900. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem cấu trúc bên trong của remote này. Ở dưới đây chính là khay để pin. Sẽ để được 4 cục pin tiểu loại 2A. Thì 4 cục pin tiểu này sẽ là gồm 2 cụm nối tiếp, mỗi cụm là 2 cục pin mắc song song. Vậy là tổng điện áp là 3V. Đây chính là phần mạch điện bên trong của remote. Ở đây sẽ có 2 tầng mạch. Giờ tôi sẽ tháo ra. Hai tầng mạch này sẽ nối tín hiệu với nhau, nối tín hiệu bằng một cái dây cáp như vậy. Đây nó có 2 tấm mạch. Trên tấm mạch này
chúng ta thấy là nó sẽ có một biến áp xung nhỏ và một cái mạch dùng để tạo dao động, thì đây chính là cái khối dùng để tạo điện áp DC. Tại vì cái đế pin này nó có điện áp là 3V thì nó sẽ cần có một cái khối để điều khiển điện áp, đổi điện áp từ 3V sang điện áp cao hơn 5V để nuôi cho các vi điều khiển. Tại vì thường những cái vi điều khiển và xử lý tín hiệu nó chạy bằng 5V, cho nên phải có cái mạch tăng áp DC. Ở đây chúng ta thấy là nó sẽ có IC RAM. Thật ra thì cấu trúc của remote này nó sẽ có 3 phần chính. Cái phần thứ nhất đó chính là cái phần dùng để nhận lệnh từ các phím điều khiển này, nó giống như một cái remote thông thường. Cái khối thứ hai đó chính là cái khối để nhận dạng giọng nói, tức là sẽ có micro nè, sẽ có micro đưa vào đây để chính là cái tín hiệu từ micro, và sẽ khuếch đại lên cái IC khuếch đại và đưa đến IC dùng để nhận dạng giọng nói, sử dụng DSP. Rồi cái khối thứ ba đó chính là cái khối dùng để phát ra âm thanh. Tại vì mà khi chúng ta hẹn giờ thì trong remote này sẽ phát ra những cái đoạn câu hỏi để tương tác với người dùng, thì cũng sẽ có một cái khối để lưu những cái câu mẫu, những cái câu văn mẫu, rồi sau đó sẽ có một cái bộ để tổng hợp tiếng nói để phát ra ngoài loa. Đây chính là cái loa nè, chúng ta thấy trong đây sẽ sử dụng IC chuyên dụng. Đây là IC chuyên dụng dùng để mã hóa tiếng nói. Và ra còn có IC RAM nữa. IC RAM này sẽ chứa gọi là thư viện so sánh tiếng nói, cũng như là thư viện dùng để chứa những cái mẫu câu thoại. Ở dưới đây sẽ có thêm 2 vi điều khiển nữa, một dùng để xử lý tín hiệu nhận dạng tiếng nói và một dùng để tổng hợp tiếng nói. Ở đây chính là diode dùng để phát hồng ngoại. Tất cả các lệnh từ nút nhấn cũng như là thông tin về hẹn giờ, chẳng hạn như là ngày, tháng, phút, kênh, sẽ được truyền thông tin bằng diode hồng ngoại này đến máy. Hiện nay các ứng dụng nhận dạng tiếng nói tương tác với người dùng để điều khiển thiết bị rất phát triển, đa phần dựa vào phần mềm, một cái đoạn chương trình chạy trong chip vi điều khiển rất là đơn giản. Tuy nhiên vào thập niên 80-90 mà Panasonic đã làm ra một cái remote tinh vi như vậy, để gọi là một cái công nghệ quá đỉnh. Thiết kế remote này rất là tinh vi. Để dùng chức năng hẹn giờ bằng tiếng nói, chúng ta cần đọc hướng dẫn sử dụng. Ở đây có hướng dẫn là để remote cách miệng khoảng từ 10 đến 20 cm sẽ cho kết quả tốt nhất. Và do đây chính là một thiết bị nhận dạng tiếng nói đời đầu, cho nên là số lượng từ vựng nhận dạng sẽ có hạn. Và tất nhiên ngôn ngữ ở đây sử dụng đó chính là tiếng Nhật. Đầu tiên là về kênh input. Ở đây sẽ có 3 dạng input, đó là TV được đánh số là từ 1 cho đến 12, từ kênh 1 đến kênh 12. Tiếng Nhật sẽ là từ Ichi đến là Juni. Rồi loại thứ hai đó chính là tín hiệu vào là truyền hình vệ tinh, đọc là EIC. Và loại thứ ba đó chính là chúng ta thường dùng nhất, đó chính là AV ngõ vào, thường gọi là Gaipu. Và đối với lại truyền hình vệ tinh thì nó sẽ cung cấp cho chúng ta là ở đây là từ kênh số 1 đến kênh số 15 và là số lẻ, được đánh số từ Ichi đến là Jugo. Rồi về ngày hẹn giờ, ở đây sẽ có 7 ngày trong một tuần, là từ chủ nhật đến thứ bảy. Ngoài ra còn có mỗi ngày nữa. Tiếng Nhật sẽ là từ Nichiyo, thứ bảy là Dojo, và mỗi ngày là Mainichi. Tiếp đến đó chính là về buổi sáng và buổi chiều. Buổi sáng đó chính là Gozen và buổi chiều là Gogo. Còn về giờ trong ngày, tức là giờ sẽ bắt đầu và kết thúc quá trình hẹn giờ, nó sẽ là từ 0 giờ đến 12 giờ. Theo thứ tự là từ Reiji đến là Junichi. Về phần phút thì ở đây sẽ là từ 0 phút cho đến là 55 phút, và cứ mỗi khoảng cách là 5 phút, tức là nó sẽ không cho chúng ta nhận dạng được số lẻ. Thì đây chính là tất cả những từ vựng mà nó có thể hỗ trợ nhận dạng được. Và đây chính là quy trình dùng để thiết lập hẹn giờ bằng giọng nói. Đầu tiên ở trên remote,
chúng ta sẽ nhấn phím Yoyaku Kaishi. Lúc này, remote sẽ hỏi chúng ta một câu hỏi, đó chính là Yoyaku o hajimemasu nancheru desu ka, có nghĩa là bắt đầu hẹn giờ, kênh ngõ vào là kênh nào. Thì lúc này chúng ta sẽ trả lời con số tương ứng, chẳng hạn như là ở đây chúng ta muốn chọn con số 4, chúng ta sẽ trả lời là Yon. Lúc này thì lúc màn hình sẽ nhận diện số 4 và chúng ta sẽ bấm nút OK. Lúc này nó sẽ chuyển sang đoạn hội thoại tiếp theo, đó chính là nó hỏi chúng ta về ngày. Nanyo desu ka, chúng ta sẽ trả lời là cái ngày tương ứng, chẳng hạn như là thứ năm, Mokuyo. Lúc này remote sẽ nhận dạng là thứ năm. Sau đó chúng ta sẽ bấm nút OK. Còn máy sẽ hỏi tiếp là Gozen desu ka, Gogo desu ka, có nghĩa là buổi sáng hoặc buổi chiều. Thì chúng ta sẽ trả lời là buổi chiều. Thì cái này là cũng tùy theo cái giờ giấc mà chúng ta sẽ có câu trả lời. Thì cứ tương tự như vậy. Nó sẽ hỏi chúng ta là giờ bắt đầu là bao nhiêu giờ nè, chúng ta sẽ trả lời 5 giờ. Thì sau khi remote nhận dạng OK thì chúng ta sẽ bấm nút OK để tiếp theo. Nó sẽ hỏi là bao nhiêu phút, chẳng hạn ở đây chính là trả lời là 30 phút, rồi sau đó cứ nhấn OK. Thì cái việc này cứ lặp đi lặp lại đến khi mà chúng ta trả lời được giờ kết thúc và phút kết thúc, là cứ như vậy. Sau khi mà chúng ta đã trả lời hết tất cả các thông tin cài đặt rồi, chúng ta sẽ nhấn cái nút này. Chúng ta sẽ nhấn cái nút này để truyền thông tin đến máy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành thao tác bằng remote. Để máy có thể vận hành đúng thời gian thì chúng ta cần phải cài đặt lại đồng hồ chạy trong máy đúng với thời gian thực tế. Khi mới cắm điện lần đầu, chúng ta thấy rằng ở đây sẽ chớp 3 số 0, chứng tỏ là máy này chưa được cài đặt đồng hồ đúng với lại giờ chuẩn. Thì để cài đặt, đầu tiên tôi sẽ nhấn nút nguồn, sau đó nhấn nút Jikan AWC để cài đặt thời gian thực tế. Lúc này sẽ có 2 số 0 chớp hiển thị, chẳng hạn như đây chính là năm 2000 nè. Bây giờ tôi sẽ dùng nút cộng trừ để chúng ta thay đổi số năm. Chẳng hạn như năm nay là năm 2025, tôi sẽ nhấn đến khi mà hiển thị số 25. Sau đó bấm nút xác nhận để chuyển sang cài đặt tháng. Khi chuyển sang cài đặt tháng thì là ở đây sẽ hiển thị cho M. Đang là tháng 1 nè, tôi sẽ bấm nút cộng để thay đổi số tháng, chẳng hạn như đây là cho tháng 8. Rồi sau đó bấm nút xác nhận để chuyển sang cài đặt ngày. Bây giờ hiển thị chữ D là cài đặt ngày nè. Tôi sẽ tăng lên, chẳng hạn như hôm nay là ngày 20 tháng 8 năm 2025, là ngày 20. Thì trong máy sẽ có một cái giải thuật để tự tính ra thứ. Ngày 20 tháng 8 năm 2025 chỉ là thứ tư, nó tự nhận biết là thứ tư luôn, chúng ta không cần cài đặt về thứ. Sau đó bấm nút xác nhận để cài đặt về giờ, chẳng hạn như là 7 giờ 30 đi, chúng ta sẽ thay đổi số giờ là 7 nè. Rồi OK, bấm nút xác nhận và chuyển sang cài đặt phút 30 phút. Rồi OK. Nhớ nút Jikan AWC một lần nữa để kết thúc quá trình. Vậy là hiện tại thì đồng hồ trong máy đã chạy đúng với thời gian thực tế. Và công việc này chỉ là một lần ban đầu duy nhất mà thôi. Những lần sau chúng ta không cần phải cài đặt lại. Để ghi chương trình truyền hình thì chúng ta sẽ sử dụng TV Box. Sau đó cắm tín hiệu vào ngõ AV-in sau máy. Bây giờ tôi cho một cuốn băng vào. Bây giờ tôi sẽ gắn pin vào remote. Ở đây dùng 4 cục pin tiểu loại 2A. Thì chẳng hạn ở đây tôi sẽ ghi một chương trình truyền hình từ TV Box. Và chương trình này là sẽ bắt đầu từ lúc 9 giờ sáng và kết thúc vào lúc 9 giờ 30. Trong khoảng thời gian đó có thể là chúng ta đi làm, chúng ta không có ở nhà để ghi băng, cho nên là chúng ta sẽ dùng chức năng hẹn giờ để ghi băng tự động. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cài đặt hẹn giờ. Bây giờ tôi sẽ nhấn nút Yoyaku Kaishi.
何チャンネルですか? Câu hỏi hội thoại này phát ra từ loa và chúng ta có thể tăng giảm âm lượng bằng cái volume này. Chẳng hạn như trong đây chúng ta chọn là AV ngõ vào, tôi sẽ nói là gai bự. Gai bự. Bây giờ máy đã nhận dạng được từ gai bự, nghĩa là tín hiệu AV ngõ vào. 何曜ですか? Sau khi nhấn nút OK rồi, máy sẽ hỏi chúng ta là họ muốn ghi vào ngày nào. Chẳng hạn như ở đây tôi trả lời là thứ tư. Vì thứ tư trong tiếng Nhật đọc là suiyo. Suiyo. Máy đã nhận dạng được thứ tư. Nó đã lên cái chữ này trong tiếng Hán nghĩa là chữ thủy, nghĩa là thứ tư nè. Tôi bấm nút OK. 午前ですか? 午後ですか? Bây giờ remote sẽ hỏi là muốn ghi vào buổi sáng hay buổi chiều. Gozen. Đây máy đã hiện được chữ Gozen rồi. Bây giờ tôi bấm nút OK. 何時からですか? Tiếp đến là remote sẽ hỏi là bạn muốn ghi băng vào lúc mấy giờ. 9 giờ, tiếng Nhật là kuji. Kuji. Sau đó tôi nhấn nút OK. 何分からですか? Remote sẽ tiếp tục hỏi là bao nhiêu phút. Rei pưng. 何時までですか? Remote sẽ tiếp tục hỏi là kết thúc ghi vào lúc mấy giờ. Kuji. 何分までですか? Phút kết thúc đó chính là 30. Sanjup pưng. Sau đó tôi bấm nút OK. 外部入力水曜午前9時から9時30分まで予約します。転送ボタンを押してください. Lúc này thì máy sẽ phát ra một đoạn hội thoại để xác nhận lại tất cả các thông tin mà chúng ta vừa cài đặt. Sau khi đã xác nhận thông tin rồi, remote sẽ yêu cầu chúng ta là bấm cái nút Tenso để truyền thông tin mà chúng ta vừa cài đặt đến đầu video. Sau khi chúng ta nhấn nút này thì toàn bộ thông tin đã truyền đến đầu video và trên đây sẽ hiển thị thông tin về timer. Lúc này băng sẽ ở trạng thái standby và nó sẽ nằm chờ đến đúng giờ mới bắt đầu ghi băng. Lúc này đồng hồ của máy sẽ chạy và cứ đến đúng thời điểm mà chúng ta thiết lập thì là máy sẽ tự động ghi băng. Máy sẽ ghi băng từ lúc 9:00 và ghi băng trong 30 phút. Sau khi quá trình ghi kết thúc, máy sẽ tự động stop và ở chế độ standby. Vậy là trong cuốn băng này đã có chương trình mà máy đã ghi tự động. Để kiểm tra chương trình, chúng ta sẽ tua băng về vị trí 0, sau đó chúng ta phát lại và để kiểm tra. Và đây chính là chương trình truyền hình mà máy đã ghi tự động. Với cái tính năng này thì máy sẽ tự động ghi băng theo đúng khoảng thời gian, ngày giờ mong muốn mà chúng ta đã thiết lập từ remote. Trong trường hợp muốn ghi các chương trình TV vào băng vào mỗi ngày từ 9 giờ đến 9:30 phút, chúng ta sẽ thiết lập như sau. Skype Mainichi Gozen Kuji Reipun Kuji
でですか？ 30分。外部入力毎日午前9時から9時30分まで予約します。転送ボタンを押してください。 Việc hẹn giờ rất nhanh chóng và tiện lợi. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về đầu Panasonic model là NV-FS850. Đây chính là một đầu SPSS chất lượng cao. Nó có một tính năng đặc biệt đó chính là nhận dạng giọng nói để hỗ trợ thao tác hẹn giờ ghi băng. Thật ra tính năng nhận dạng giọng nói này nó nằm ở cái chiếc remote điều khiển. Thì chiếc remote điều khiển này không chỉ dùng cho model NV-FS850 mà tôi cũng đã thử dùng cho những cái model khác trong cùng thời gian sản xuất, chẳng hạn như là NV-FS800, NV-BS900, NV-FS900 và NV-V10000. Thì tất cả đều hoạt động tốt. Công nghệ nhận dạng tiếng nói để điều khiển thiết bị hiện nay rất bình thường. Tuy nhiên vào thập niên 80-90 mà Panasonic đã thiết kế ra một tính năng như vậy tích hợp một chiếc remote, đó là một công nghệ rất là đỉnh. Lần sau tôi sẽ giới thiệu các bạn thêm nhiều đầu video khác mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.